Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay lại với kênh của tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề thú vị, cách mà Sigma Males xử lý xung đột. Nếu bạn đã từng nghe đến khái niệm Sigma Male, có lẽ bạn sẽ nhận ra họ có một cách đối mặt với những tình huống căng thẳng và xung đột rất đặc biệt, khác biệt hoàn toàn so với những người khác. Họ không vội vàng phản ứng hay cãi vã, mà thường chọn những chiến thuật tâm lý độc đáo để giữ vững lập trường của mình. Vậy Sigma Male xử lý xung đột như thế nào? Cùng tôi tìm hiểu sâu hơn trong video này nhé. Cách Sigma Males xử lý xung đột. Phân tích tâm lý và chiến lược độc đáo. Xung đột là một phần không thể tránh khỏi trong cuộc sống, và cách mỗi người đối mặt với nó lại phản ánh tính cách và chiến lược của họ. Trong khi những người khác có thể phản ứng theo những cách có thể đoán trước được, Sigma Males lại thể hiện một cách xử lý xung đột rất khác biệt. Họ không theo quy chuẩn chung của xã hội, mà thay vào đó áp dụng những chiến lược tâm lý độc đáo và hiệu quả. Dưới đây là những cách thức điển hình mà Sigma Males xử lý xung đột cùng với các phân tích tâm lý của họ. 1. Biến sự im lặng thành vũ khí. Đối với Sigma Males, sự im lặng không phải là biểu hiện của sự yếu đuối hay né tránh xung đột, mà là một chiến thuật được tính toán kỹ lưỡng để kiểm soát tình huống. Trong những tình huống căng thẳng, thay vì tham gia vào cuộc tranh cãi, họ sử dụng im lặng như một công cụ mạnh mẽ để duy trì quyền kiểm soát. Sự im lặng này giúp Sigma Male có không gian để quan sát và đánh giá mọi thứ từ một góc độ khách quan, thay vì bị cuốn theo cảm xúc hay sự kích động của người khác. Lý giải trong tâm lý học, im lặng trong giao tiếp, đặc biệt là trong những tình huống căng thẳng, có thể kích thích sự bất an ở đối phương. Con người thường không thoải mái với sự im lặng vì họ muốn có sự phản hồi ngay lập tức để khẳng định vị trí và ý kiến của mình. Khi đối phương không nhận được phản ứng, họ bắt đầu tự hỏi liệu mình có đang làm sai hay Sigma Male có đang nghĩ gì. Cảm giác không chắc chắn này có thể dẫn đến việc họ bộc lộ cảm xúc, tiết lộ thông tin không cần thiết hoặc phản ứng một cách thiếu kiểm soát. Điều này tạo ra lợi thế cho Sigma Male trong việc điều khiển tình huống mà không cần phải nói một lời nào. Một ví dụ điển hình là khi tham gia một cuộc tranh cãi với đồng nghiệp. Thay vì phản biện hay tham gia vào cuộc tranh luận, Sigma Male sẽ chọn cách giữ im lặng. Họ không để đối phương kéo mình vào cuộc đối đầu, mà thay vào đó sử dụng sự im lặng để quan sát và phân tích tình huống một cách rõ ràng hơn. Việc không phản ứng ngay lập tức không chỉ giúp họ tránh những quyết định sai lầm do cảm xúc, mà còn tạo cơ hội để thu thập thông tin quan trọng từ đối phương. Khi đối phương tiếp tục nói mà không nhận được sự phản hồi, họ có thể trở nên lúng túng và tiết lộ thông tin có lợi cho Sigma Male, tạo ra cơ hội để kiểm soát diễn biến tình huống theo hướng có lợi cho mình. Kết luận, sự im lặng là một công cụ giao tiếp mạnh mẽ và có chiến lược rõ ràng trong tay Sigma Male. Thay vì tham gia vào những cuộc tranh cãi không cần thiết, họ biết cách sử dụng im lặng để kiểm soát tâm lý đối phương, khiến đối phương cảm thấy bất an và tự bộc lộ. Trong khi người khác có thể bị cuốn vào cảm xúc và tranh luận, Sigma Male giữ vững được sự tự chủ và có thể đưa ra quyết định chính xác hơn. 2. Để người khác tự hủy hoại bản thân. Phân tích tâm lý. Sigma Males hiểu rằng khi đối phương bị cuốn vào cảm xúc như tức giận hoặc căng thẳng, họ sẽ dễ dàng mắc phải sai lầm và để lộ những điểm yếu trong lý luận của mình. Thay vì phản ứng ngay lập tức hoặc tham gia vào cuộc tranh cãi, Sigma Male sẽ giữ im lặng và quan sát, tạo không gian để đối phương tự bộc lộ sự yếu kém trong lập luận của mình. Họ biết rằng trong lúc này, đối phương không còn khả năng suy nghĩ một cách tỉnh táo và sẽ tự làm suy yếu chính mình. Tâm lý học. Khi con người tức giận, khả năng tư duy logic và sáng suốt của họ giảm đi rất nhiều. Cảm xúc tiêu cực sẽ làm cho họ mất kiểm soát và dễ dàng nói ra những điều không phù hợp hoặc mâu thuẫn với chính bản thân mình. Đây chính là cơ hội mà Sigma Male nhận ra. Khi đối phương bị cảm xúc chi phối, họ sẽ không còn giữ được lập luận vững vàng, thậm chí có thể tự làm tổn thương chính mình mà không cần sự can thiệp từ bên ngoài. Ví dụ, trong một cuộc tranh luận gay gắt với bạn bè, nếu đối phương càng trở nên tức giận và bắt đầu đưa ra những lý lẽ yếu ớt hoặc vô căn cứ, Sigma Male sẽ không tham gia vào cuộc khẩu chiến. Thay vào đó, họ chỉ lắng nghe, giữ im lặng và không bị lôi kéo vào cuộc tranh cãi.
Hành động này khiến đối phương tiếp tục nói ra những lời thiếu logic và không thể biện minh được, mà dần dần khiến lập luận của họ trở nên yếu ớt và thiếu thuyết phục. Cuối cùng, đối phương tự làm mất điểm trong mắt người khác mà không cần Sigma Male phải phản bác gì. Kết luận, Sigma Male hiểu rõ rằng không cần phải tỏ ra hùng hổ hay phản ứng ngay trong những cuộc đối đầu căng thẳng. Họ để đối phương tự hủy hoại bản thân mình bằng cách để họ mắc sai lầm trong khi mình chỉ giữ im lặng và quan sát. Điều này không chỉ giúp họ duy trì sự điềm tĩnh mà còn khiến đối phương dần dần bộc lộ điểm yếu của chính mình. 3. Họ sử dụng các chiến thuật tâm lý. Phân tích tâm lý. Sigma Males là những bậc thầy trong việc sử dụng các chiến thuật tâm lý để đối phó với xung đột. Họ không tham gia vào cuộc đối đầu bằng cách trực tiếp phản bác hay dùng lời lẽ mạnh mẽ, mà thay vào đó, họ tạo ra những tình huống khiến đối phương phải tự suy nghĩ lại về quan điểm của mình. Bằng cách này, Sigma Male khéo léo kích thích đối phương tự nhận ra điểm yếu trong lập luận của mình mà không cần phải làm mất hòa khí hoặc gây căng thẳng thêm. Tâm lý học. Trong nhiều tình huống xung đột, mục tiêu không phải lúc nào cũng là chứng minh mình đúng hay sai, mà là khiến đối phương tự nhận ra sự thiếu sót trong quan điểm của họ. Sigma Male hiểu rằng nhiều khi, sự thay đổi nhận thức của đối phương xảy ra khi họ tự thấy được sự không hợp lý trong lập luận của mình, chứ không phải khi người khác trực tiếp phản bác. Chính vì thế, Sigma Male sử dụng các chiến thuật tinh tế như đặt câu hỏi mở hoặc phản chiếu lại hành vi của đối phương để tạo cơ hội cho đối phương tự suy ngẫm và thay đổi cách nhìn nhận. Ví dụ, khi tranh luận với một người khó tính, Sigma Male có thể hỏi một câu hỏi tưởng như vô hại nhưng lại khiến đối phương phải tạm dừng và suy nghĩ lại. Ví dụ, nếu như vậy thì kết quả sẽ ra sao? Hoặc bạn có chắc là đó là giải pháp tốt nhất chưa? Những câu hỏi này không chỉ không mang tính chỉ trích mà còn giúp đối phương phải tự đối diện với những lỗ hổng trong lập luận của mình. Hơn nữa, Sigma Male có thể sử dụng chiến thuật phản chiếu, tức là lặp lại hành vi của đối phương nhưng với cách thức tinh tế hơn để họ nhận ra sự thiếu hợp lý trong cách mình đang tiếp cận vấn đề. Khi đối phương nhận thức được điều này, họ sẽ tự động điều chỉnh lại cách nhìn nhận và lập luận của mình mà không cảm thấy bị tấn công hay áp lực. Kết luận, Sigma Males không cần phải thể hiện sự vượt trội qua việc thắng tranh cãi, mà thay vào đó, họ sử dụng chiến thuật tâm lý để khiến đối phương tự nhận ra sự sai lầm hoặc thiếu sót trong quan điểm của mình. Họ không chỉ chiến thắng trong cuộc tranh luận, mà còn làm cho đối phương có thể thay đổi cách suy nghĩ, từ đó đạt được kết quả mong muốn, mà không cần phải sử dụng sức mạnh hay sự thống trị. 4. Họ biết khi nào nên rút lui. Phân tích tâm lý. Sigma Males rất thông minh trong việc nhận ra khi nào nên rút lui khỏi một tình huống căng thẳng. Thay vì cố gắng giải quyết xung đột ngay lập tức, họ hiểu rằng đôi khi sự rút lui chiến lược lại là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân và duy trì quyền kiểm soát. Rút lui không phải là sự đầu hàng mà là một quyết định thông minh, giúp tạo ra một không gian cho tất cả các bên để suy nghĩ lại và giảm bớt căng thẳng. Điều này cho phép Sigma Male tiếp cận vấn đề với sự điềm tĩnh và đánh giá lại tình huống một cách khách quan hơn. Tâm lý học. Trong nhiều tình huống xung đột, khi cảm xúc đang chi phối và tâm lý bị ảnh hưởng bởi sự căng thẳng, việc tiếp tục tranh cãi chỉ làm mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Sigma Male nhận ra rằng khi xung đột lên đến đỉnh điểm, điều quan trọng là không bị cuốn theo cảm xúc, mà cần có sự điềm tĩnh để hành động đúng lúc. Họ hiểu rằng việc rút lui có thể giúp giảm bớt sự đối đầu trực diện, đồng thời tạo ra thời gian để suy nghĩ lại và tìm ra cách giải quyết hợp lý hơn. Điều này không chỉ giúp họ tránh được những quyết định vội vàng, mà còn cho phép họ tiếp cận vấn đề một cách logic hơn khi cảm xúc đã lắng xuống. Ví dụ, trong một cuộc tranh cãi căng thẳng với bạn bè, thay vì tiếp tục đối đầu và có thể dẫn đến những lời nói cay nghiệt, Sigma Male sẽ lặng lẽ rút lui, có thể là rời khỏi cuộc trò chuyện một cách bình tĩnh và lịch sự. Họ hiểu rằng việc tạm dừng cuộc trò chuyện không có nghĩa là bỏ cuộc, mà là để cả hai bên có thời gian suy nghĩ lại về vấn đề. Việc rút lui không tạo ra thêm xung đột, mà ngược lại, giúp cả hai giảm bớt cảm xúc và tìm ra giải pháp hợp lý hơn khi quay lại cuộc trò chuyện. Đây là một chiến lược giúp tránh được những lời nói mà sau này có thể hối tiếc, đồng thời giữ vững được sự bình tĩnh và kiểm soát tình huống.
Kết luận, Sigma Males hiểu rõ rằng việc biết khi nào nên rút lui trong xung đột không phải là sự thất bại, mà là một chiến lược khôn ngoan để giữ gìn sự điềm tĩnh và tái lập kiểm soát tình huống. Bằng cách rút lui đúng lúc, họ không chỉ bảo vệ bản thân khỏi những quyết định vội vàng, mà còn tạo cơ hội để giải quyết vấn đề một cách hợp lý hơn. 5. Họ duy trì lập trường trung lập. Phân tích tâm lý, một trong những đặc điểm nổi bật của Sigma Males là khả năng duy trì lập trường trung lập, trong khi những người khác có thể bị cuốn vào các xung đột. Họ không để bản thân bị ảnh hưởng bởi những sự ồn ào hay sự phân chia phe phái, mà thay vào đó, luôn giữ cho mình một quan điểm độc lập, khách quan. Điều này giúp họ quan sát và đánh giá vấn đề một cách toàn diện mà không bị chi phối bởi cảm xúc hay sự thiên vị. Sigma Male biết rằng khi tham gia vào xung đột, mọi thứ có thể trở nên mờ mịt và cảm tính, nhưng duy trì một lập trường trung lập giúp họ giữ được sự sáng suốt và tránh làm phức tạp thêm tình hình. Tâm lý học. Trong những tình huống tranh cãi hoặc xung đột, con người dễ dàng bị cuốn vào việc lựa chọn phe hoặc thể hiện sự đồng tình với một bên nào đó. Tuy nhiên, Sigma Male không cảm thấy áp lực phải tham gia vào những cuộc chiến này. Họ hiểu rằng trong nhiều tình huống, sự thật không bao giờ tuyệt đối và có thể có nhiều góc nhìn khác nhau về một vấn đề. Vì vậy, họ giữ cho mình một thái độ trung lập, không thiên vị, giúp họ không chỉ duy trì được sự độc lập, mà còn làm cho mình trở thành một người quan sát và đánh giá đáng tin cậy. Họ biết rằng lập trường trung lập cho phép mình nhìn nhận vấn đề một cách khách quan và có cái nhìn sâu sắc hơn về những khía cạnh mà người khác có thể bỏ qua. Ví dụ, trong một cuộc tranh cãi giữa hai người bạn, thay vì chọn phe của một bên, Sigma Male sẽ chọn cách lắng nghe cả hai bên, đánh giá các lập luận của mỗi người và chỉ ra những điểm mạnh và yếu trong các quan điểm của họ mà không áp đặt quan điểm của bản thân. Họ có thể nhấn mạnh rằng cả hai bên đều có lý, nhưng cũng có những khía cạnh mà họ có thể cải thiện. Điều này giúp giảm bớt căng thẳng trong cuộc tranh luận và khiến cả hai bên cảm thấy được tôn trọng, thay vì đẩy tình huống vào một cuộc chiến gay gắt. Kết luận, Sigma Males hiểu rằng duy trì lập trường trung lập không chỉ giúp họ giữ vững sự tỉnh táo, mà còn giúp họ giải quyết xung đột cách thông minh hơn. Thay vì bị cuốn vào các cuộc tranh cãi, họ biết cách duy trì một quan điểm độc lập, không thiên vị, giúp họ nhìn nhận vấn đề một cách toàn diện và giữ được mối quan hệ tốt với tất cả các bên liên quan. 6. Họ thừa nhận quan điểm của đối phương và vẫn làm theo ý mình. Phân tích tâm lý. Một chiến thuật mà Sigma Males thường sử dụng trong xung đột là thừa nhận quan điểm của đối phương mà không cần thay đổi cách hành động của bản thân. Thay vì phản kháng hay giải thích, họ sẵn sàng lắng nghe, đồng ý với một số điểm mà đối phương đưa ra, nhưng vẫn tiếp tục làm theo kế hoạch hoặc quyết định của mình. Chiến thuật này không chỉ giúp họ tránh được sự đối đầu, mà còn thể hiện sự tự tin tuyệt đối vào các quyết định của mình. Họ không cảm thấy cần phải thuyết phục hay giải thích cho người khác hiểu, mà chỉ đơn giản là tiếp tục hành động theo cách mà họ cho là đúng. Tâm lý học. Sigma Male hiểu rằng trong cuộc sống, việc bị chỉ trích hay bị phản đối là điều khó tránh khỏi. Tuy nhiên, họ không để những lời chỉ trích hay sự phản đối của người khác làm ảnh hưởng đến quyết định của mình. Họ có sự tự tin vững vàng, không cảm thấy áp lực phải giải thích hay chứng minh cho người khác thấy rằng họ đúng. Việc thừa nhận quan điểm của đối phương mà vẫn giữ vững lập trường của mình là một cách để giữ cho tình huống không leo thang thành xung đột, đồng thời thể hiện sự độc lập và quyền kiểm soát của họ. Điều này không chỉ giúp Sigma Male duy trì sự bình tĩnh, mà còn khiến đối phương cảm thấy bối rối, vì họ không thể thao túng hay gây áp lực lên Sigma Male thông qua sự chỉ trích. Ví dụ, trong một cuộc họp công việc, nếu ai đó chỉ trích cách tiếp cận của Sigma Male trong việc giải quyết một vấn đề, thay vì phản bác hoặc giải thích chi tiết về quan điểm của mình, Sigma Male sẽ lắng nghe và thừa nhận một số điểm hợp lý từ đối phương. Tuy nhiên, họ sẽ không thay đổi quyết định của mình, mà tiếp tục thực hiện kế hoạch đã đề ra. Điều này không chỉ thể hiện sự quyết đoán, mà còn khiến đối phương nhận ra rằng sự chỉ trích của họ không có tác dụng làm thay đổi quan điểm của Sigma Male. Kết luận, chiến thuật thừa nhận quan điểm của đối phương và vẫn làm theo ý mình là một cách để Sigma Male duy trì quyền kiểm soát và độc lập trong mọi tình huống.
Họ không cần phải biện minh hay chứng minh mình đúng, mà chỉ đơn giản tiếp tục hành động theo kế hoạch của mình. Điều này khiến họ trở nên khó đoán và ít bị ảnh hưởng bởi sự chỉ trích, đồng thời giữ được sự tôn trọng từ những người xung quanh. Kết luận: Sigma Males xử lý xung đột theo những cách độc đáo và thông minh, không theo khuôn mẫu xã hội thông thường. Họ sử dụng sự im lặng, chiến thuật tâm lý và khả năng rút lui đúng lúc để đạt được mục đích mà không phải dính líu vào các trận đấu vặt vãnh. Qua đó, họ chứng minh rằng đôi khi cách đối phó với xung đột tốt nhất không phải là chiến thắng trực tiếp, mà là duy trì sự kiểm soát, hiểu biết và lòng tự trọng. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua 6 cách xử lý xung đột rất đặc trưng của Sigma Males. Những chiến thuật này không chỉ giúp họ giải quyết mâu thuẫn một cách hiệu quả, mà còn thể hiện được sự điềm tĩnh, kiên nhẫn và trí tuệ trong mỗi hành động. Có thể nói, những người thuộc nhóm Sigma Male không cần phải chứng tỏ bản thân qua lời nói hay hành động bột phát, mà họ hiểu rõ sức mạnh của sự im lặng, sự quan sát và khả năng duy trì cái nhìn khách quan. Hy vọng rằng qua video này, các bạn đã có cái nhìn rõ hơn về cách Sigma Males đối mặt với xung đột và học được một vài bài học về cách xử lý tình huống một cách bình tĩnh và chiến lược. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Đừng quên nhấn like, subscribe và chia sẻ nếu các bạn thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúc các bạn một ngày tuyệt vời.